Cá lồng tông là loại cá rất quen thuộc với người dân miền sông nước, bởi độ phổ biến của nó, hễ ở đâu có nước chảy thì có cá lồng tông, không cần thức ăn phong phú nó cũng lớn phao phao. Cá lồng tông trong bữa cơm của người dân sông nước cũng rất được ưa chuộng, như cá lồng tông kho khô, cá lồng tông luộc chua, cá lồng tông chiên bột, canh chua cá lồng tông. Muốn bắt cá lồng tông cũng dễ lắm, chỉ cần một tay lưới cá lồng tông hoặc một tay lưới kéo cá là đã có thể bắt được cá lồng tông rồi.